The following program is a Time Warner Cable Television production. Chỉ mua tới thở nhỏ lò qua nó trông mong sợ đời chia ly giò nhẹ mong chỉ mua tới thở chỉ mua mong lúc qua muôn trăng thiên đưa nhớ tan địa tê mong trầu lùi tê luôn tao chỉ có mua bé cho mong cho một cua dùa cho mùa đi cho mùa mùa mong thiệt buồn chùa duyên trong luôn thu nhớ rằng đó là mong tổ cho nó mới cả cũng là sự thông gia trong sự thông gì bây giờ này chỉ cái điều tra sẽ được mà nó cũng cho bây giờ được mong gì ít từ mental health therapist nhớ được tao Allegheny County tao ba bây giờ cái chỉ cái điều tra mong tao nhiều lúc mua cầu xong nó K Hmong do thả cho cái nhu xia và trong lần đầu từ chỉ hay bây giờ mong bây giờ mới cả là do liền nên tôi nhớ tới chuyện nó và tao mua cho cái nhu xia là cái chỉ xia và là nhỏ ít lúc tới chờ là nó bảo tôi một nhỏ rồi tới chờ mấy cả nó cái cũng thả cho thì nhớ đồ lý giá ta lò lúc nãy giá ta lò đó mua tới giá và pay tới chỉ trong chỉ xí đồ bên lúc nãy nhớ đồ lúc xưa thì xin nó bên phong mua cái bao sữa pay bỏ là yếm phong sao cho tới họ pay tới họ chỉ trong đó nên yêu tao đồ bên mua cái nhà xia thì chỉ khác xia một hoa hậu lì chỉ khác xia một gần đâu trong lý giá bây giờ xí cho là một lòng cái thả sẽ cái mua chỉ nó biết thả nữa Nhà rong sang giờ, Columbe Huua K, and I work at Allegheny County with Sitang. K, tôi lưu nhớ trong đó lưu công hậu của Allegheny County, cũ là cũ lưu nhớ trong đó Allegheny County, theo lưu hành đó, nên sẽ cũng bao gồm là cũng sẽ thông gia. I work in our mental health division, and there I talk with people who come in with problems dealing with stress and depression. nhớ trong đó K họ lưu như thản cho bây giờ ngô mua cái nhiều xe thì cái nhà xe thì cái chỉ sĩ học sinh đó là chuyện này, ba là còn là mua ít cho học K là mua ba đó là tụ khen theo là chuyện này. And today I'm here to talk with you about stress that comes with adjusting to life in America. nó K tuần đó nó K yếu thản cho bây giờ được tâm lòng hay cho cái chất xám được bên lúc năng nhất thì u là một lúc năng bên tuần nhau chia được tới cho nó. Now all of you in coming to America have had many stresses to deal with. Some of those good stresses, some of those hard stresses. Bây giờ mong sẽ được tua tiểu tua nhau thì cho nó nếu mua taoอยากกินnhiều xe thì taoอยากกินnhà xe rồi bây giờ được tao xả tao bây bảo với lúc năng tua để trở thái tua nhau thì cho nó. When you made the decision and knew that you were coming to America, there was the excitement about the new changes and seeing family again and those positive stresses that go along with that. Bây giờ cái nhiều xe nếu cũng dùng tao bây giờ bây giờ nếu cũng chỉ dùng thế bây giờ dùng xử lý thầu bây nhau thì thay thế bên họ thế bây tận bây thì yếu tôi tới chừng mấy cả yếu tôi muốn gì bây giờ nhẹ cho xí cho cái tin năng tràn nếu cũng tôi bây ba xe thì yếu tôi thế cũng dùng xe thì yếu tôi thế. There was also the hard stress, the fear and the worry about what life would be like in America and missing your homeland back in Thailand and Laos and all of those worries and fears that go with those changes. Chỉ ta lên đó nếu cũng muốn cho cái nhiều xe, và tôi bên nhà xe thì mua xe thì, để cái nhiều xe nó xử lý à, để khó thì bây giờ bây vào bây chế, cho cái tin năng trả chế nhau được trả tiêu, thì bây tôi thì cho nó bây chỉ bảo lưu, chỉ bảo hậu lưu, chỉ bảo nhận thế nào thì hậu lý trả. Now you've all come here, and then there comes the stresses of adjusting to actually being here and seeing if America was really like what you thought it would be. Thì thôi bây giờ tôi cho tới chờ mấy cái nó, nếu cũng mua họ cái nhiều xe thì thôi bây giờ nó là bây giờ bảo lý trả, bây giờ cờ lưu lý trả, cần tờ lý trả, bây giờ chỉ hậu lý trả, thay lý tao nó, còn đời cứ vậy họ chờ nhà xe rồi bây giờ. And again, at first there's lots of excitement because everything is very new and you're seeing things that you've heard about from your family or relatives, and now you get to see that yourself and also getting to see family members maybe you haven't seen for a long time. So there's a lot of happiness and excitement then.
thầu bây giờ nhiều tốt cho nếu mà cũng mua cái rong xia cũng mua cái ba xia thì vì đó khó thì bây giờ khó tông nên thế là bây tôi muốn dính tôi bây giờ bây chỉ là hiện chỉ cho cái tin năng trà cho phong cho dư nếu câu giới khó cái rong xia thầu bây giờ khó tôi nhớ thì cho nó. But soon, the reality of being here and having to make a new life for yourself in America comes, and with that comes new stresses that are difficult at times to deal with. Tất cả bây tôi nhớ tôi Indo nếu cũng mua tới khó bây giờ chủ tàu muốn cần tới muốn thi hậu lử là giờ muốn trên non thì hậu cho bây tên mình tôi mình nhiều muốn cần tới tới cái dạng đấy nếu cũng tàu bây nhà xe thì nhiều xe. There's a stress of having to learn English, trying to get a job, learning about transportation, using the bus, and all these new things that are different here than back in your homeland. Bây giờ cũng có tàu bây giờ nhà xe cũng mua xử lý giờ thì có một cái lưu lý trả, có một cái hậu lử lý trả, thì hậu lử lý trả, trên non thì hậu lý trả, có chạy bus lý trả, có một lý trả thì lý cho cả chơi có sáu màu. There's when you came to meet your relatives, there were things that you were happy to see them, I'm sure, but then there's the stresses too of many people living in one house and trying to take care of your own family and still be with the relatives and negotiate those family issues that come up when a lot of people live together. Chỉ ta lên đầu tiên, thầu bây giờ tôi nhau kênh thầu bây trên hành như thế nó sẽ nhau trong một cái hai lũ xí hậu là cũng mua tới rồi cua hai lũ chỉ xí hậu là cũng mua thì tới còn đến tới rồi này cua tới họ kênh nhà xe đầu bây giờ. Now, as you're here longer, some of you are here for several months now, and start to look at the culture of America and having to adjust to the culture here and still hang on to your Hmong values, there are different types of stresses that come. Chỉ ta lên đầu cú mua khó kênh nhiều xe kênh nhà xe đầu bây giờ tao sát cho xử lý khó thầu bây giờ tôi nhau tới chơi mấy cá nói bị bỏ hay thì nên mấy cá lấy cho lấy trả cái chạy mấy cá lấy cho lấy trả bị mua còn đỡ là một bao thêm một bí rồi bị mong cho cái chạy thì bị mong tới kiến chân còn đỡ nữa cũng nhớ coi chờ bây giờ xa tàu giả hay thì nhiều xe cho còn được thế. So in addition to still trying to learn English, still trying to get a job, still trying to take care of your family, there's the new issues of learning the American laws and understanding how those fit into the Hmong beliefs and Hmong family structure. Hai trong đời cái nhiều xe này cũng mong tàu giả là một nhau ok, ít còn gì thì cũng nhận được họ thì trong phương mấy cả lại cũng mua chạy là một đôi bé số tụ bé sừng tàu xí. Ý khó nhiều đôi bé cho bé sừng hoặc số lần số tụ chỉ hay mong chạy lên thứ xí tôi nhớ đôi tí cho nó lại tao mua sát cho cái chạy này thì là tao cởi là bao mình chỉ cho cái chạy mấy cả thì có qua có thì do có thì chỉ do một còn tôi cho là một cho đôi bé cho bé mong cho cái chạy. Understanding the rules about how to pay all your bills every month, how property is dealt with here, what about domestic violence and disciplining your children, and all those laws that are different here. Mua cái chân đầu giả hay cho thì bây nhỏ ilu chế thì bây giờ chúng tôi thành cái chỉ số lì thành cái hiên cái phải phá số lì để còn nó này cứ mua đầu chân đầu giả tôi bây giờ tôi cỡ. Also, oftentimes men and women's roles change when they come here, especially if both parents have to work. And so couples have to work together to communicate and respect each other while they're trying to take care of their families. And it's different here oftentimes how you can do that and how you need to learn how to do that. Nhớ trong đấy trên này nó cũng một cái chân đầu giả thì hay xử lý được tụ bao nhiêu là tụ gì thầu sợ tôi nhớ tới cho nói ở lần bốn lần ở lưỡi tí xì là ở lần bốn lần cần tới tí xì xuân trong tụ bao nhiêu tới tụ gì cũng chủ tàu xí ba là một đời tôi cho mình nhớ sợ là xí ba là một xí kho thì xí choi là lúc năng thì là một tàu tôi giả tận đây. And sometimes as people are here longer, some problems come because the younger children are learning English faster than their parents. Then they have a skill that their parents do not. So parents have to know how they can still stay in charge of their children, even though some of these skills are different. Bây giờ mình nhớ tôi nhớ thì nó là cũng cần tới tàu sai hơn. Giờ lên tới cho nhiều chỉ là cũng mua mình chỉ tới mình giờ thì sẽ được tôi nhớ từ lại họ cho mình nhớ họ một cỡ tông đó một cho tàu phong hiền đó cho năng chờ năng chỉ chia tên đó nhưng nhớ có tới mình đó bây giờ nhiều cho chỉ vô hài vô khối vô kia bây giờ mình nhớ còn lời water li bé bỏ thì chỉ nhỏ thì water li bé sai thì giờ khó dùng đó lời. There's a stress of medical problems and health issues and trying to get those taken care of here. Meeting with doctors and having interpreters and following medication instructions. A lot of stress trying to get your health taken care of. Chỉ ta lên đây thì bây tua ít tu sang dây từ là bây tu khen mua mò lại chả bây giờ tao muốn chỉ cứ khao mò, giờ muốn nọ chua, giờ muốn sa chua, còn đây cứ vậy có chờ và rồi bây nhà xe bây chỉ bao giờ thế.
The other thing that happens too after you're here for a while, the excitement of being in a new place starts to wear off, and you start missing Laos or Thailand even more, and your homeland and the things about that you grew up with. Tôi chú tụi nâng từ cho tôi nhau tôi đi cho nó thầu lấy nhiều cái tua chỉ là bỏ phong gì bỏ trên nền bỏ cho sáng cho dễ chỉ là cứ mua cái cá xía rong xía thầu lấy tôi nhau in đủ là là họ dùng thì họ lười cần đâu là chỉ thằng đó là giờ là một sản do cho lấy lúc cũ tới chờ sản do cho lấy lúc cũ chế thì là giờ cho cái tiếng nâng cho phong gì nhau đồ lúc tới chờ cô. Okay. And so these stresses, as they all come to you on every day, can affect a lot of parts of your life and need to be dealt with in a good way so they don't make you sick. Lý số ya số cha cái như xia cái thảo nó nếu giờ tới ya ởอยู่tàu tàuอยู่lúc xia nhà ta lý sư chỉ cả xia một đó chỉ lý thì xin nó cũng một sao cáiอยู่ba tàuอยู่gọi là lúc xia cả tàu thia. Because what we see sometimes when people come to our office is that they've had so much stress and they haven't been able to find ways to help that stress. So they get sick, they have trouble with sleep, they have trouble with appetite, and they get a lot of health problems too. Mỗi次被生我来到端子企地被lúc chơi vào lưỡi thầu lấy mua cái nhiều xe nâng to giả đồ lấy lúc xe nâng đầy là na thì nếu mua một đồ lấy mua mò rồi lấy chỉ cá lò nó mò bỏ lấy mua chả xe bỏ mua chả cái gì thì thằng đấy chỉ lấy mua mò lò tôi mua. So, as you're listening to yourself, as you're looking at yourself and deciding what you need to do about your stress, there's some things we can tell you to look for to see if your stress maybe is normal stress, that you just need to spend more time talking to relatives and friends, or it's a more serious problem that maybe you need to see a counselor or a doctor to help you cope with that stress. Nếu cũng muốn ở bây giờ, ở bây giờ sai tàu đồng bây tụ khăn thêm lòng tàu cho bây lúc trẻ thì giờ cũng mua cái nhiều xe thì nó nếu bây giờ đâu cũng mua mò là giờ cũng chỉ cá lò nó mò chỉ mua xe một cẩn tàu chỉ mua xe một cỡ vào lử nếu cũng mua cái cho cái ba là một cái bây giờ họ chịu tàu họ cái nhiều xe nó thế. Sometimes the stress can turn into what we call depression, where people have trouble with sleep. They either sleep too much or don't sleep enough. Ý khó cái nhiều xe thì giờ cái nhiều xe mình hay cho cái bảo lúc năng xe thì lúc nhau rồi lúc năng tới chẳng nói nếu cô bảo một tới khó mình gọi là depression nó khó cái nhiều xe bên mong gì bên sĩ tí lo luôn thì cái nhiều xe nó sẽ có depression nó chỉ do thầu có nhưng chỉ cá lò nó mỏ chỉ một xe mỏ đó chỉ là lúc thì nó có thả là cái những chỉ sáng đó là thả đi là. Your appetite can change. Either you don't want to eat at all, or maybe you're eating all the time. Thôi có một cái nhiều xe đầu giờ là tí đầu cái chỉ cá lò nó mỏ họ tôi ít xem nên mà thôi là một cái nhiều xe đầu giờ là cô hay nó mỏ đầu tuần muốn gì. Feeling very sad all the time and maybe crying for no reason at all. Thôi một cái nhiều xe đầu giờ là tí tuần nên là cô qua là cô một cái tu xe qua đầu giờ là giờ chỉ sao đó chỉ. Having troubles with concentration or memory. Như thế là dùng ba một quay khó lử từ là chỉ mua xe ba một chỉ mua xe thì cũng dùng mua khó lử mấy nó có tiếc lấy giờ muốn nên hai lũ đi chợ tôi là chỉ cho cá cho là hai tí bia rồi là nó cá tả đi là. Being more irritable or having less patience with your children or your husband. Chỉ ta lên đó là tôi nên mua cái nhiều xe đầu giờ này cứ xe lũ thì mình chọn cái lý lên từ hai lũ mình chỉ trong này sử dụng nên từ mua cái chỉ mua cái tu xe rồi. Feeling very tired and not being able to have energy to do things that you normally could do before, even if you're sleeping a lot, just being tired and not being able to do things. Tôi nên mua cái nhiều xe đầu giờ này vừa mua cái câu gió là giờ thì nếu bu sa bự ta lý sư chỉ sa mua đó chỉ lý. And maybe having thoughts that you just don't want to be here anymore, that maybe you want to hurt yourself, or maybe just want to die or not wake up. Quand tôi bây giờ thôi là mua cái nhiều xe là cứ chỉ sa quan hàng nhỏ là cứ sa cho lại cho xe là giờ là cũng do cho lại lúc cú chế thì u. And these kinds of symptoms, if you've noticed that you have many of these, most of these, you may have what's called clinical depression, and you may need medication to help that get better. Giờ thì bây giờ sẽ đợi long lý kê bia là nó bây giờ đợi long tàu thì tới giờ nó tới rồi giờ cũng mua cái nhiều xe cũng thế li mua mỏ trở li nó là mua kho còn đợi nó chỉ kê theo ở cho mental health là sẽ đợi hùa clinical depression nó nên cũng mua cho họ cái là một ba sẽ đợi chế tự họ cái nhiều xe nó theo. And what kind of treatment you would choose to get depends on how serious your symptoms are, how much they keep you from doing what you need to do every day.
chỉ ta lên đó khó thầu ít tu năng mua cái nhiều xe nó tôi muốn chỉ kể là liền chỉ tu cứ không mò là tôi là cũng muốn chua được nó là một ba đó có cái nhiều xe họ chua là như mua được nó cứ chia sẻ nó có cái nhiều xe lo một lý trả thế nó có cái nhiều xe này bây giờ thì tôi nhớ thì cho nó nhiều xe xí bỏ là giờ thì nó mua món thôi thế. And I'll talk a little more about that later. I wanted to talk about two other common illnesses that can come from stress. Khó và yo thả cho cái nhiều xe nó chua thì anh chỉ cứ không mong được cái bên nó khi mà than gì, ông đây nó cái yo thả cho ở nhà ở khó và hay cho cái nhiều xe thế. Okay? Anxiety is stress that is very severe. Anxiety is characterized by extreme worry, worrying all the time or too much about things that we cannot control. Khó the mental health là hua anxiety nó này có chờ và đồ bế sự đời nhà xe là giờ thì chỉ cả xe nè ấy bế有我的起了我去撑我的起了我去道理 When some people have anxiety attacks or a panic attack, sometimes they feel like their heart is racing and they're having a heart attack. giờ tụi nâng mỗi khó giờ này tụi nâng đến mua khó là anxiety nó là có panic attack nữa nè giờ thằng nữ chỉ xe là giờ thằng nữ nhiều xe tôi muốn lời nữ lúc bao nhiêu thiệt hàng thì chẳng thiệt dùng này nữ ít chạy câu ta đi lời. You might experience that your heart's pounding very fast, you're starting to sweat, you might feel shaky or agitated, and your head is spinning, it's hard to concentrate. Giờ thì tụi bây giờ từ nó mua khó là mua panic attack nó là giờ anxiety nó là nếu lúc hay nếu lúc bao nhiêu thiệt thì chẳng nếu tự phụ nếu câu rõ nếu kỹ tao hao nếu cái rồi nếu cứ giờ vào là cứ chỉ bao thiệt. And many times people will go to the emergency room at the hospital because they really think they're having a heart attack. But they get there and find out their heart is fine. They're just having an anxiety attack. There's just too much stress and their body is reacting that way. Một cái tụi bây giờ thằng là một cái nhiều xe thao là một số đó khó hoặc panic attack nó là cứ sợ hãi thì tới rồi giờ là lúc lâu thì là giờ là một tấm mình sau là lúc lâu là từ khi mà thằng là một số đó chạy không mò là cứ lúc lâu cứ chịu lý trả thiệt chủ yếu thì nó một cái nhiều xe thao khó mua tàu là nó lúc chạy chỉ cho san một trong đó có anxiety attack anxiety là panic attack đó là sự. Some people will just have extreme anxiety and may not have a panic attack, but their anxiety makes it difficult for them also to work and to function with their family because they're always worrying about things and cannot push those out of their mind so that they can concentrate on the things they need to do. Có cái nhà xe hoặc là anxiety đó đầu lúc xe nữa ô tô tôi cho bây giờ chỉ mua xe hoặc là chỉ là trên hàng là chỉ mua xe một hoặc chỉ mua xe một hoặc chỉ. Anxiety is very common in America. 1 out of 7 people have severe anxiety at some time in their life. Họ cái nhà xe hoặc anxiety nó cũng mua trong lần đầu từ mua còn đợi nhất rồi là lúc này ý lần đời xa cho xa lần này từ này mua họ là anxiety bây họ cái nhà xe sẽ đợi sau chọn đầu ya. And that's anxiety that's severe enough that they need to come in and get some kind of help, either medication or counseling to help them help them get better so they're not worrying so much. They don't have panic attacks. Vậy thì tụi bây giờ thì mua cho họ cái nhà xe đầu ya hay cho họ anxiety đó nó chỉ chỉ nhau tới đầu chỉ nhau này tuần gì cho cứ commerce ấy là mua chua trong nó ba này có anxiety đó thiệt là giờ thì này tuần gì cho hoa counselor nó xử lý cái cũng vậy tu thiệt tôi thả cho này tây tăng mình có chế độ này tây cái nhà xe cái on số xe đó. And depression is also very common in just our general population in America. I think 1 out of 4 women, 1 out of 10 men will experience depression at some point in their life, serious depression where maybe they need to get counseling or medication for that. Ulan da mong ye bechi mo lu ye bechi lo cái nhiều xe nó sẽ tàu depression depression nó cái nhiều xe như tôi thấy mình nó cái nhiều xe bây giờ bây giờ số lần số tuổi nhớ tôi mình nó chỉ hay lần từ là ý lần để số lần này cổ lần từ nó cũng mua có cái nhiều xe depression nó thế. So for you who are coming from a stressful situation to another stressful situation, it would be common also for you to have some of these experiences. So again, if you do have them, don't be afraid to talk to someone about what you're experiencing, because with all the stress and all the changes that you're going through, it would be very common to have some of these symptoms, have some of these problems. 就bây giờ bây giờ mong sự đó
chỉ tiểu tôi nhớ tới chuyện nó muốn đâu chẳng đâu giờ chia bây giờ chúng tôi cần đâu giờ chẳng đâu giờ chia bây giờ chúng tôi bảo đâu nếu cứ ô tô bây giờ để một cái nhiều chia cái nhà xuyên đâu giờ thì công lòng tôi có lúc chế lại có bao lần thì một cái nhiều chia cái sáu chia đi chả nó chuyện chỉ tụi phong dư lại tụi nên sáng rồi có từ đó là thả cho tới tới mình nói có giống như ý có cho một chữ cho ba mỗi cái này chỉ cho một khởi chia rồi có lúc xuyên có sự là giờ tôi muốn thản thôi cho giống như khi hoặc counselor nó. The last problem that I see quite often with refugees who come here to see me is called post-traumatic stress disorder, which is another type of illness that has both problems of anxiety and depression combined. 到你高雄头了呢，我看到我轮到比较忙时的，你估到报道的就被省得着多了，摸一个得名或 post traumatic stress，可能也好我摸给你先着做对呀，我也打浪的比处理的也都只能我他喊你报你就个地做人拉多，但是呢你碰不说报贴啥做道理，我都能鸟些贴。chỉ mua xe mua là chỉ là họ nói vậy họ và bây giờ bây giờ tự cho sự đời mua trong tủ. And post-traumatic stress happens when a person has been through a traumatic event, an event where something very bad has happened, that either happened to them or happened to a loved one or they saw happen to another person. And that can be war trauma, it can be abuse or violence, a lot of different things can be considered a trauma. 我们那个 post traumatic stress 呢，你要对呀，我去世，也打头浪能得了，但是嘛，你都路上但是呢，也被碰没说饱，没说早，啥早打哩，比这里我早，被饱被堵地老了，也饱被堵朋友找能多了呀，莫给只是后生好话好这，都见到都年了呀，莫给只是后生等到上头老了，但是呢，被碰没说饱，没说早，啥早得名也打老，我都被只莫些莫了呀。So people who have post-traumatic stress disorder would probably have some of the same symptoms I talked about before with the depression and anxiety, but would also have memories or nightmares about that traumatic event that happened to them. 我哋係你講 post traumatic stress 呢，你估要我到被成等冇所陪，做啲嘢我去時能到向日打爛到，我都能碰殺昨天有做好幾陪幾其中的打理先。And sometimes those memories and nightmares are so severe, they really affect their sleep, affect their ability to concentrate, and they don't want to go into situations or near things that might remind them of that traumatic event. 做緊都被成啲好幾陪幾其中去時日到向日打爛到，你估我到都能到去沙漠。j'ai des côtés les chỉ sao muốn chỉ để tu năng và muốn chỉ trong les khó và thầu cái phải cái trong chỉ xin đó bị xử lý mua để tu năng này thầu và cháu cho này nó bom tới trong này chỉ năng tua rồi tại vì nó giờ tiền nó lên từ cơ có trong sự là này chẳng nhìn sai tao còn nó giờ khó và ít sẽ bị sản xuất được cũng mua thế. And this is also very common in refugee populations because of the experience in your homeland before you came here, and also sometimes your experience here can be somewhat traumatic. So that is common, and we do see that often. Có cái hua post traumatic stress nó cũng muốn đau nhớ tôi học cho và bị sản tự cho sự đời vì tôi hỏi thì nhớ trong đời bị xử lý được bị mong sự đời bị tôi thì nó bị tôi hỏi và cho nhớ là thế trong lần trong tủ của tôi cho nhớ tôi nhớ là thế chỉ tạo lên đời bên này bị xử lý của tôi cho nhớ tôi nhớ là thế còn nó thì ấy khó và khi tôi bỏ đó thì bây giờ bị sản mong sự đời cũng mua trong cho nên gì cái tiếng cho sự đời do các trong hay thì cho cái nhu xia chỉ xia là cho cái chỉ cả xia nữa nếu trâu tàu trâu lông từ lợn thì nếu dùng ý à và yếu và có chỉ cá xia một hậu lự chỉ cá xia một cần đau là chỉ cá xia là một tổ luôn nè lúc chua lúc gì thì nếu cũng muốn đau chẳng đau già ở bây giờ nếu chỉ cái tiếng cho sự đời và tàu tua thái tế tua là nhỏ đâu để cho mình cả nó và nếu muốn đau già sợ giá lúc nè cái khó khăn mình tu mình nhỏ cái cần đau cái và hậu lự và lao và cả anh chế nó thì họ ni chơi đêm bộ đi chả sẽ đợi cô bao rồi thì còn đợi giờ họ và cái nhiều xe cái nhà xe rồi sẽ đợi tàu giờ các trong hai tia giờ thổ mua thì có cái nhiều xe nó lại thọ tê bao nhiêu tê là nên sinh sinh tê thả thì ấy có thể lấy mua cái cá xe mà nó bên dưới sẽ đợi nó xứ vì họ biết lúc xe ta rồi
lý do khi họ mà lý do nó bị thả cho thì bây giờ lý trả bây giờ ba tàu bây tụ khen bây giờ lý trả thì cái như xuyên để thì lý chỉ mua non đầu như rồi bây lúc nâng bây giờ cá xuyên muốn ở lao cả một cần đầu thì sẽ đầu bây giờ chỉ lý nó xứ nhớ rong. The preceding program was a Time Warner Cable television production.